Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Sen Đá của Tâm. Tiếp tục cái series của năm mới ngày hôm nay thì Tâm sẽ cho mọi người thấy sự khác biệt giữa những cái cây va đột biến và những cái cây thường, thì cái tốc độ sinh trưởng của nó khác nhau như thế nào. Preview. Ta mới nhận được một vài cái câu hỏi của mấy bạn là anh có thể làm về những cái mầm va và cách ươm mầm va như thế nào để đạt cái tỷ lệ an toàn hay không. Chắc là rất là nhiều bạn quan tâm đến cái vấn đề này, bởi vì những cái cây đột biến á, những cái cây va á, thì nó rất là đắt tiền, và mọi người khi mà ươm á, thì cũng muốn giữ cái tỷ lệ sống cao nhất cho cái cây của mình. Thì hôm nay Tâm sẽ hướng dẫn mọi người cách mà Tâm ươm những cái mầm va này như thế nào để giữ được một cái tỷ lệ nảy mầm nhất định, hạn chế cái việc mà úng những cái lá mầm quý giá của mình. Đầu tiên thì đối với dòng đột biến thì chắc là mọi người biết rồi. Nói đơn giản á, thì những cái dòng đột biến là những cái cây sen nó chịu những cái tác động của bên ngoài, như là môi trường giá thể nè, ánh nắng nè, khí hậu nè, cho nên là từ nhỏ nó đã bị thiếu những cái phần màu giống như gọi là diệp lục á, bên ngoài của cái lá. Ở đây mọi người có thể thấy ha, những cái phần sọc này đó. Ở đây có một cây gọi là full va nè, gọi là đột biến mà hầu như là không có diệp lục luôn. Đối với những cây này á, thì khá là khó chăm. Tại sao? Nắng quá thì nó sẽ cháy, mà không đủ nắng á, thì nó sẽ dễ bị các cái loại bệnh. Rồi, và cái dòng full đột biến này thì mọi người cần phải chú ý một chuyện là, thứ nhất, khả năng sống rất yếu nha. Cho nên mọi người khi quyết định mua một cây sen đột biến, mọi người phải nhìn cái phần đỉnh của nó. Nếu mình đã trả full đó, về dạng full đột biến như thế này, thì chúng ta nên hạn chế chọn những cái dòng đó. Tại sao? Khả năng sống nó rất là thấp mọi người. Thường những cái cây này nó sống, thứ nhất, dựa vào cái cây mẹ. Ở đây là một cái đầu của cây mẹ nè, thì mọi người có thể thấy nó nuôi dinh dưỡng nhờ cái phần cây mẹ này. Và nếu mà cây mẹ này nó bị chết đi, cái thân mẹ nó bị chết đi, thì cái phần đầu đột biến này cũng sẽ chết theo. Đó, do cái khả năng quang hợp của nó rất là yếu mọi người. Đó, hầu như mọi người thấy nó không có diệp lục luôn. Đó, và giá trị của nó thì cũng sẽ không có cao bằng những cái dòng mà đột biến mà đều như thế này. Đó, ở đây. Rồi, đột biến thì cái phần diệp lục và những cái yếu tố giúp nó quang hợp sẽ ít hơn so với những cái cây bình thường như thế này. Do đó, tốc độ lớn của nó cũng chỉ bằng một nửa so với những cái cây bình thường này thôi. Đó, những cái dòng đột biến lớn rất là chậm mọi người. Mọi người có thể thấy ở đây là hồng mập là cái dòng lớn nhanh rồi đó, nhưng mà so với những cái cây khác thì bình thường khác á, thì nó sẽ không có tốc độ lớn của nó sẽ không có bằng. Vậy chúng ta sẽ ươm lá của nó như thế nào? Ở đây mình sẽ thử nghiệm cho mọi người xem ha. Thường á, mình sẽ vặt những cái lá ở bên trên như thế này để làm thoáng những cái mầm ở bên dưới. Ở đây mọi người thấy có những cái mầm nè, mình sẽ vặt những cái lá bên trên. Mình sẽ vặt thử một cái lá va cho mọi người xem ha. Đây, mình sẽ cho ánh sáng vào trong, thì mọi người đây, chúng ta vặt ngang qua thế này. Đó, làm chút xíu. Đó. Mọi người cẩn thận đừng làm gãy cái phần đỉnh sinh trưởng của nó nha. Ở đây nè. Đó, nếu mà gãy cái đỉnh sinh trưởng rồi thì khả năng mà ra mầm của nó không có còn cao nữa. Đây, đó, mình sẽ vặt thử lá trong cho mọi người xem ha. Đó. Chúng ta vặt nhẹ nhàng để lấy những cái lá này ra. Đó, những cái lá thường là mình vặt những cái lá gần cuối, mọi người thấy đây có những cái mầm con để cho ánh sáng nó có thể vào trong. Đây ha. Rồi. Đó, như thế này. Sau khi mình vặt được những cái lá như thế này, rồi mình sẽ đặt nó qua một bên. Ở đây. Đó, mình sẽ đặt nó như thế này. Chúng ta không đặt vội nó vào đất nha mọi người. Chúng ta không đặt vội nó vào đất. Tại sao? Khi mọi người đặt nó vào đất á, thì như mình đã nói những cái clip trước á, những cái đầu này là những cái vết thương, và khi mọi người đặt nó vào trong đất thì cái khả năng bị úng của cái mầm rất là cao. Do đó chúng ta sẽ đặt nó ở một cái vị trí có nắng nhẹ và phải thoáng nha, không được để hầm quá nha. Hầm là nó sẽ bị úng những cái lá này. Đó. Ở đây thì mình thường mình không có bán cái loại này nha, mình không có quảng cáo đâu, nhưng mà mình hay dùng cái loại này để tăng cái khả năng kết mầm của nó hơn. Chắc là mọi người biết cái loại này rồi đúng không?
Này thì mọi người có thể đặt trên Shopee mấy cái gọi là chai kích mầm gì đó. Đó, thì mình sẽ xịt vào. Thì mình chỉ dùng cho những cái loại va thôi. Mấy loại thường thì mình không có dùng. Tại mình muốn tăng cái khả năng của nó lên chút xíu. Và những cái chỗ mà mọi người vừa vặt á, chúng ta cũng có thể xịt vào luôn, để cho nó ra những cái đầu con. Ở đây thì cái chậu này mình chủ yếu mình dùng để kích đầu, cho nên là mình cứ vặt là mình xịt xịt vào như vậy để cho vừa nó khô vết thương mà vừa cái nước thuốc nó thấm vô trong. Đó. Và mọi người phải vặt ngay lúc mà mọi người xịt ngay lúc mà mọi người vừa vặt nha. Tại sao? Khi mà mọi người xịt khi nó khô rồi thì nó không thấm thuốc vô trong được. Tương tự vậy, cái mầm này cũng vậy, khi mọi người vừa vặt xong mọi người xịt vào. Đó, thì cái thuốc nó thể thấm theo cái vết thương mà vừa ra của cái mầm á, thì nó sẽ nảy những cái mầm. Chúng ta sẽ để ở đây đến khi mà mọi người thấy nó bắt đầu nó nhú những cái mầm con và những cái rễ như thế này. Đó. Thì chúng ta sẽ đặt nó vào đất. Có thể đợi nó lớn một chút xíu nếu mọi người muốn an toàn nha. Lớn một chút xíu chúng ta sẽ đặt nó vào đất như thế này. Đừng có vùi, đừng có ấn cái đầu nó xuống nha mọi người. Nếu mọi người ấn cái đầu nó xuống xéo á, thử cho mọi người xem một cây ha. Mọi người ấn cái đầu nó xuống như thế này thì nó cái khả năng bị úng rất cao nha. Chúng ta không ấn nó như vậy nha. Đó, chúng ta không ấn nó như vậy. Đó, mà chúng ta chỉ để nhẹ nhàng ở lên mặt đất thôi. Đó. Thì mọi người sẽ thắc mắc là lúc này chúng ta có tưới hay chưa? Thì cách để an toàn á là các bạn đừng nên để một cái chậu rộng như thế này. Đó. Đây mình sẽ chỉ cách mọi người làm an toàn nha. Còn mình ở đây thì nắng gió đầy đủ nên mình sẽ tưới cái kiểu rất là bình thường, cứ khô là tưới thôi. Đó, chúng ta sẽ đem một chậu rộng và chúng ta đặt ở bên đây là những cái mầm của mình. Còn ở đầu bên kia chúng ta sẽ để trống và chúng ta sẽ tưới ở cái phần bên kia thôi. Có thể để cho nước từ bên kia nó rút ngược qua bên đây. Đó, nó có cái hơi ẩm từ dưới lên. Hoặc là nếu mọi người có những cái chậu á, cái chậu nhỏ nhỏ thì chúng ta sẽ đặt nó lên những cái thau nước để cho nước rút ngược từ dưới lên. Đó, thì chúng ta sẽ không có sợ là cái nước nó vào trong những cái đầu mầm mình làm úng những cái mầm của mình. Đó, như thế này. Rồi, về cái cách mà ươm mầm nhanh lớn thì mình cũng đã chỉ cho mọi người rồi. Hôm nay mình chỉ muốn nói với mọi người về cái việc là cái mầm của những cái cây đột biến này thì nó chậm lớn hơn những cái mầm thường như thế nào. Ở đây mình thí nghiệm thử cho mọi người xem, nên lúc đầu mình đã để sẵn một cái mầm thường, hai cái mầm thường và những cái mầm đột biến chung, chứ thường khi này mình để cái mầm đột biến thôi. Thì đó, ở đây mình sẽ cho mọi người xem ha. Đây là những cái mầm đột biến gieo cùng thời gian. Đó, và đây là cái mầm thường. Mọi người có thể thấy cái size của nó rất là khác nhau nha. Cái cây này á, là cái cây mình cắt từ cái đầu nhỏ ra cho nên nó bự hơn. Còn những cái cây này là những cái mầm mình ươm lên nè. Đó, mọi người thấy cùng thời gian nhưng cái mầm thường lớn rất là nhanh. Đây cũng vậy nè, lớn nhanh hơn những cái mầm đột biến rất nhiều. Đó, nó phải gấp đôi luôn á, như thế này. Thì đối với những cái mầm này, nếu mà mọi người muốn lớn nhanh, chúng ta có thể pha thêm những cái phân nước hoặc là những cái loại phân bón để chúng ta kích thích những cái mầm của mình phát triển, chứ không thì những cái mầm nó lớn rất là lâu mọi người. Đặc biệt đối với những cái mầm mà mình sẽ cho mọi người xem, những cái mầm va full như thế này đi, này hình như cũng không có full lắm. Đó, như thế này thì khi cái lá mẹ mà nó chết, cái lá mẹ này nè mà nó bị thúi rồi đó, giống như vậy nè, đó, thì cái cây con nó cũng sẽ ra đi nha. Đây là cái lá mà full va đó, nó ra đi rồi đó. Đó, mình sẽ cho mọi người xem như đâu đây còn con rồi. Không có, ở đây con này. Đó, con này mọi người có thể thấy ha. Đó, nó full va như vậy thì khả năng sống nó không có cao đâu nha mọi người, hầu như là không còn khả năng sống đâu. Khi mà cái lá mẹ mà nó chết rồi á thì cái cây con nó cũng ra đi luôn à. Đó, những cái con mà trả va như thế này nè, đó, nó rất là khó sống mọi người. Do đó mọi người cũng đừng có hy vọng quá cao nếu mà những cái con cái đầu nó ra full va, vì cái khả năng ươm của những cái cây đột biến á, tỷ lệ ra full va rất là cao mọi người. Ra full va rất là cao, nhưng nếu mà không có cái đầu thường hoặc là không có cái lá mẹ thì những cái đầu đó không có dùng được nữa. Giống như cái này nè, nó trả full va là coi như xong phim rồi đó. Cái lá này mà cái lá mẹ mà rụng là coi như nó lên đường luôn. Đó, thì mọi người có thể thấy như thế này. Rồi, mình sẽ tóm gọn lại. Đầu tiên, để cho giảm cái khả năng mà bị úng của cái mầm, mọi người khi mà ngắt xong á, không đặt lên đất liền mà chúng ta sẽ để nó lên một cái vị trí khô thoáng. Cái mặt phẳng nào cũng được, miễn là thoáng gió và có nắng nhẹ. Đến khi nó ra những cái mầm như thế này thì chúng ta bắt đầu đặt nó vào đất và giữ ẩm cho cái mặt đất. Đó, mọi người cứ để mầm lớn lên một chút xíu cũng được, không sao đâu, không có cần phải đặt vô gấp liền đâu. Chúng ta cứ để mầm nó lớn lên một chút xíu và chúng ta sẽ đặt nó vào trong cái chậu. Đó. Thế này. Đó. Và cái tốc độ lớn của nó cũng sẽ tương đối là chậm hơn so với những cái mầm bình thường, mọi người có thể thấy. Cho nên chúng ta đừng có quá nôn nóng, tại vì trồng sen đá thì chúng ta cần cái sự kiên nhẫn rất là cao, đặc biệt đối với những cái mầm va nữa. Đó, thì cái tốc độ sinh trưởng của nó không quá nhanh đâu.
Do đó chúng ta cần phải chú ý những vấn đề này nha. Rồi, xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Nếu mọi người có những thắc mắc gì có thể để lại bên dưới comment, thì Tâm sẽ cố gắng giải đáp cho mọi người nếu mà Tâm biết được những cái vấn đề đó. Hy vọng cái clip này sẽ có ích cho mọi người. Nếu mọi người thấy clip hay có thể ấn like và bấm đăng ký theo dõi kênh để nhận được những cái thông báo mới nhất khi Tâm ra những video mới hơn nhé. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều.